Chào bạn, tôi là Đưa đây. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một liệu pháp cực kỳ đặc biệt. Đó là liệu pháp sử dụng NLP để chữa bệnh. Tại sao tôi nói nó đặc biệt? Bởi vì nó có thể chữa các căn bệnh của bạn mà không cần việc sử dụng thuốc. Chữa các căn bệnh hiện tại bạn đang mắc phải. Các căn bệnh hiện tại bạn đang mắc phải mà không cần phải sử dụng một viên thuốc nào. Hoặc nếu như các bạn mà sử dụng thuốc, đang sử dụng hiệu thuốc của bác sĩ kê đơn thì vẫn cứ tiếp tục sử dụng, nhưng thời gian sử dụng nó sẽ giảm đi. Thời gian các bạn khỏi nó sẽ cắt ngắn đi khoảng tầm 2/3 quãng thời gian bạn sử dụng thuốc. Nhưng có một lời khuyên dành cho các bạn là khi đang sử dụng thuốc đã có liều lượng như vậy thì các bạn nên sử dụng cho hết liều, kể cả khi các bạn đã khỏi bệnh. Bởi vì đó là thuốc Tây y, cần phải hết liều. Còn hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn một liệu pháp điều trị, đó là sử dụng NLP để chữa bệnh. Các bạn hãy làm theo tôi. Ngồi lưng thẳng đứng, hai chân vắt chéo nhau, các ngón tay đan vào nhau, hai ngón cái để song song theo chiều từ trên xuống. Nên nhớ rằng lưng các bạn phải thẳng đứng. Hãy cố gắng để trong người một cảm giác bình an bằng cách hít một hơi thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hôm nay tôi Đưa Ma Coaching sẽ hướng dẫn các bạn liệu pháp điều trị các bệnh về ho liên quan đến dạng ho, viêm họng hoặc là viêm phổi. Đây đều là những căn bệnh tôi thường xuyên bị rất nhiều, là gần như mỗi năm phải đến nửa số ngày, phải đến tầm 200 ngày tôi phải sử dụng thuốc để điều trị các bệnh về ho. Đó chính là bệnh ho. Và tôi đã áp dụng rất thành công về liệu pháp này. Để trở thành ngày hôm nay, tôi không cần phải sử dụng một viên thuốc nào nữa. Các bạn hãy tin tôi. Từ từ hít vào một hơi thật sâu, thở ra thật nhẹ nhàng. Hít vào một hơi thật sâu, nín hơi tại trong lồng bụng. 5, 4, 3, 2, 1. Thở ra một cách từ từ và nhẹ nhàng. Hãy cố gắng để trong cơ thể một cảm giác thoải mái nhất, với một sự bình an ở trong lòng. Hít vào một hơi thật sâu, sao cho toàn bộ hơi dồn nén xuống khu lòng bụng của bạn. Nén lại sau 10 giây. Và bắt đầu thở ra.
Khi bạn bị hãy để cho mình một cảm giác thoải mái, tay chân thả lỏng, cơ thể thả lỏng ra, không còn gì vướng bận, một sự thoải mái và bình an, một sự bình an trong cơ thể bạn. Khi bạn còn suy nghĩ, tức là bạn đang mất bình an. Hãy bỏ hết mọi suy nghĩ trong đầu bạn lúc này để đến với một trạng thái bình an nhất. Một người bình thường khi mới tập, bạn cần phải mất 30 giây ngồi không để có thể loại bỏ tất cả suy nghĩ trong đầu bạn lúc này. Hãy cùng tôi loại bỏ những suy nghĩ đó để không còn một cái gì vướng bận trong đầu. Công việc, gia đình, sức khỏe, tất cả hãy để nó sang một bên. Và bắt đầu. Khi bạn bị ho là khi dây thanh quản bị ngứa, nó nổi lên những nốt vằn như kiểu là lên nốt giống như kiểu mình bị sâu gióm ấy. Cái dây thanh quản của bạn bị nổi lên như vậy, nó sẽ ngứa ở hết vùng họng của bạn và nó sẽ khiến cho bạn bị ho. Và cội nguồn của nó không phải từ vùng họng, mà cội nguồn của nó từ tận tiết dưới phổi sâu ở trong cơ thể bạn. Nó chứa đựng các con vi khuẩn, nó bao gồm các hình thù ngũ giác, hình tròn, nó bao quanh lấy vùng phổi bạn. Những con vi khuẩn virus đó nó bao quanh lấy vùng phổi bạn, nó bám vào phổi bạn để cho phổi bạn yếu và dần và khi chúng ta thở lên những hơi như thế, tức là những cái mồ hôi độc, những con vi khuẩn đó nó đẩy lên, nó càng ăn sâu vào trong các vòng, ăn sâu vào thanh khí quản. Khi đó bạn bắt đầu ho. Bây giờ bạn hãy cùng tôi loại bỏ cái căn bệnh ấy ra khỏi cơ thể bạn. Bạn hãy cùng tôi loại bỏ những cái con vi khuẩn ấy ra khỏi cơ thể bạn. Và tôi biết chắc rằng bạn phải cần có tôi, bạn sẽ giải quyết được. Bạn chỉ cần có tôi, những căn bệnh đó sẽ giải quyết được hoàn toàn, không cần một viên thuốc. Tập trung, hãy tập trung vào chính tôi, bởi vì chỉ có tôi mới giúp bạn giải quyết được vấn đề này một cách nghiêm túc nhất. Bạn có thể dùng bất cứ một viên thuốc đây nào hoặc một liều thuốc đông y, nhưng tôi tin chắc rằng nó sẽ không thể giúp bạn khỏi một cách hiệu quả và lâu dài. Còn đây, tôi sẽ giúp đỡ các bạn bằng cách diệt tận gốc căn bệnh này. Từ đây về sau bạn không còn phải lo nghĩ về việc mình bị ho. Cứ mỗi lần đi học, bạn sẽ không phải lo lắng rằng liệu mình có bị ho giữa giờ không. Hãy hít vào một hơi thật sâu và thở ra thật nhẹ nhàng.
Liên tục làm thế 3 đến 5 lần. Bây giờ bạn hãy thử tưởng tượng mà xem, bạn đang ở trong một vùng trường năng lượng do chính trái đất thân yêu của chúng ta tạo ra. Một vùng trường năng lượng với bao nhiêu sức mạnh nổi trội vượt mạnh mẽ, chính là của trái đất của chúng ta, của những người cha sinh mẹ đẻ của chúng ta. Một vùng trường năng lượng rất là mạnh mẽ. Và bây giờ tôi sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng trường năng lượng đấy để làm sao cho việc khỏi bệnh của mình bây giờ. Tập trung. Một sự tập trung lúc này là cực kỳ cần thiết, bởi vì tôi biết rằng bạn đang lơ đãng đi, và bây giờ bạn cần một sự tập trung nhất định. Hãy nghe theo lời tôi. Hít vào một hơi thật sâu rồi nén trong đó. Khi luồng khí đấy được nén trong cơ thể bạn, trong lồng bụng bạn, dưới cái ấm của cơ thể bạn, nó bắt đầu cuộn tròn lại, bắt đầu cuộn lớn lại, cuộn lớn lại. Nó bắt đầu to dần lên, to dần lên, và dần dần nó biến thành hình một cây nến đang thắp sáng trong bụng bạn. Nó trở thành một cây nến đang thắp sáng trong cơn bụng bạn. Bạn hãy chú ý, hiện tại trong bụng bạn đang có một cây nến, nó đang thắp sáng ở trong bụng bạn. Cây nến đó màu đỏ, cũng có thể nó màu vàng, cũng có thể nó màu xanh tía, và nó thắp ra những ngọn lửa hồng hào rực rỡ, những ngọn lửa ấm áp trong con bụng bạn. Những ngọn lửa nó bé bé và bắt đầu lớn mạnh hơn, bởi vì chính bạn là nguồn thôi thúc ngọn lửa đấy nó lớn mạnh lên. Chính căn bệnh của bạn là nguồn thôi thúc nó lớn mạnh lên. Và giờ nó đang lớn lên một cách mạnh mẽ. Bạn hãy thử tưởng tượng mà xem, ngọn lửa đấy đang mỗi ngày một trỗi dậy, nó mỗi ngày một lớn lên, và bạn không cần gì phải nói. Ngọn lửa đấy nó đang lớn lên, đang lớn dần lên, đang lớn dần lên, và lớn lên, nó lớn thật mạnh mẽ. Nó đi từ trong bụng bạn và lớn lên, nó bắt đầu đốt. Bạn bắt đầu cảm thấy nóng dần ở bên trong bụng của bạn. Bạn bắt đầu cảm thấy ấm dần lên ở bên trong bụng của bạn. Vâng, bây giờ việc của chúng ta rất đơn giản, đấy là nuôi
nuôi dưỡng ngọn lửa, nuôi dưỡng sự ấm áp của ngọn lửa đấy. Và tiếp tục sử dụng chính sức mạnh ở trong con người chúng ta để đẩy ngọn lửa ấy lớn mạnh lên nữa nào. Hãy cùng nắm chặt tay nào. Hãy cùng nắm chặt tay vào nào để cho ngọn lửa ấy nó bùng mạnh lên. Đúng rồi. Đúng rồi. Ngọn lửa đang ấm lên, đang đốt nóng lên. Đi chúng ta ăn cơm nhá. Nhá. Và nó lớn mạnh lên, nó đang đốt cháy vùng bụng bạn. Nó đang đốt cháy vùng bụng bạn. Ngọn lửa đó nó đang đốt dần ở khu vực bụng bạn. Bạn hãy cố gắng, hãy sử dụng toàn bộ năng lượng của mình để hướng ngọn lửa đấy vào những mục đích chính. Hãy nhớ, bạn hãy sử dụng nguồn năng lượng đấy để hướng ngọn lửa đấy vào đúng mục đích chính của mình. Và bây giờ, việc bạn cần làm với tôi đấy là hãy cùng sử dụng năng lượng của mình để hướng cái ngọn lửa đấy vào vùng phổi của bạn. Nào, hãy đốt phổi của bạn. Hãy đốt đi. Đây không phải đốt phổi của bạn mà là đốt chính những cái con vi khuẩn nó bám sâu trong phổi của bạn. Bởi vì những cái con vi khuẩn đấy nó chính là những cái nguồn bệnh tiềm tàng của bạn. Nó sẽ khiến cho bạn ho suốt cả cuộc đời. Nếu như bạn chỉ dùng mỗi loại kháng sinh, bạn sẽ mãi không thể khỏi được. Hãy cùng tôi sử dụng nguồn năng lượng mạnh mẽ này để cùng sử dụng nó. Hãy cùng đốt chết những con vi khuẩn đấy nào. Hãy hướng ngọn lửa đấy đốt vào trong cơ thể của nó. Nào, hãy hướng ngọn lửa ấy đốt vào khu vực phổi của ngọn lửa bạn. Và đốt, nó đang đốt dần, nó đang sáng dần vào gần đến phổi rồi. Hãy cố gắng lên, đốt thật mạnh vào. Ôi trời, những con vi khuẩn kìa, có những con mọt đen đang chết dần, đang bị cháy kia kìa. Ồ, lại có những con vi khuẩn màu trắng đang cháy dần ở trong bụng bạn, trong phổi bạn. Lại thêm mấy con vi khuẩn lại màu xanh kia kìa. Nó đang cháy dần lên, đang cháy, đang bốc dần lên. Vâng. Hãy cùng tôi đốt mạnh mẽ lên nào. Ồ, có những con ngũ sắc, thậm chí cả có con bảy sắc cầu vồng. Nó cũng là vi khuẩn cực kỳ lớn, cực kỳ nặng. Nó đốt hết cả cơ thể bạn. Và bây giờ bạn hãy sử dụng cái ngọn lửa cực kỳ mạnh mẽ để đốt hết những con vi khuẩn đấy. Vâng, vào lúc này con người của bạn, cơ thể của bạn đang ấm dần lên, nhưng đang nóng lên và bắt đầu có hiện tượng ra mồ hôi. Nhưng không sao, đó chính là do năng lượng của bạn quá lớn, do năng lượng của bạn quá mạnh. Bạn đã kích động ngọn lửa ấy sáng lên cực kỳ mạnh mẽ để tỏa ra một luồng nhiệt cực kỳ lớn, đốt cháy những con vi khuẩn của bạn, và nó lớn quá, nó đã tạo ra nhiệt để cho bạn cảm thấy nóng ở vùng sau lưng, vùng trước bụng, hoặc ở một số điểm trên cơ thể bạn. Ô kìa, những con vi khuẩn đó nó thật dai dẳng. Bạn đốt mãi, cố gắng lên nhưng mà nó vẫn chưa chết. Nhưng bây giờ nó cần một sự hỗ trợ của bạn, chính là bạn đấy. Hãy quyết tâm từ bỏ những con vi khuẩn đấy.
một cách mạnh mẽ và đốt lên một cách mạnh mẽ nữa. Có một số người đang nhìn bạn ấy, hãy kệ họ, bạn hãy cứ làm việc của mình đi, vì mục tiêu của căn bệnh của bạn sẽ khỏi. Hãy đốt mạnh mẽ lên. Vâng. Và cuối cùng cũng đã đến. Kìa, có những con vi khuẩn màu xám nó đang đậu ở kia, và nó chính là những con vi khuẩn cuối cùng ở trong vùng phổi bạn. Hãy cùng tôi đuổi đến và đốt nó một cách mạnh mẽ nhất, đốt nó cho cháy tan tành nha. Và hiện tại nó đang chết dần những con vi khuẩn đấy. Xác của nó đang bị cháy dần và hồn của nó đang bị thiêu trụi. Bạn ơi, hãy cùng tôi nào. Bây giờ toàn bộ vùng phổi của bạn đã được an toàn mạnh mẽ. Bây giờ công việc của bạn thế này chưa xong đâu. Hãy cùng tôi đưa ngọn lửa đấy lớn mạnh lên nữa. Nào, hãy cùng nắm chặt tay vào nào. Hãy cùng bóp chặt tay vào nào, để cảm nhận cái nguồn năng lượng ấy nó đang lớn mạnh lên. Nào, cùng bóp chặt tay vào, để cùng tôi cảm nhận về nguồn năng lượng ấy và ngọn lửa ấy đang lớn lên như thế nào. Và bây giờ bạn hãy cùng tôi làm một công việc cực kỳ quan trọng, công việc cực kỳ lớn, đó là hướng ngọn lửa đấy đến nơi những con vi khuẩn trực tiếp gây hại, những nơi mà bạn cảm thấy ngứa nhất, những nơi mà bạn cảm thấy khó chịu nhất trong cơ thể bạn. Lấy vòng thanh khí quản của bạn. Nào, hãy hướng ngọn lửa cực mạnh mẽ từ phổi của bạn lên thanh khí quản. Ở đó, ta có sẵn ngọn lửa nho nhỏ đang chờ đợi bạn đấy. Bạn có hiểu không? Cố lên, mạnh mẽ lên, nắm chặt tay vào, cố lên, mạnh mẽ lên và nắm chặt tay vào. Đúng rồi. Hãy cùng tôi đưa ngọn lửa đi đến lên nào. Hãy cháy mạnh mẽ lên, để đi đến một nơi bay cao hơn, bay xa hơn, đi lên trên vùng vòng bạn, bay mạnh mẽ hơn. Vâng. Và bây giờ ngọn lửa nó cực kỳ mạnh mẽ cho chính bạn thiêu đốt. Ngọn lửa cực kỳ lớn lao cho chính bạn lớn. Nó đang lên dần trên vòng họng bạn. Nó đang lên một cách mạnh mẽ và trôi chảy. Hãy cùng tôi bóp tan những con vi khuẩn ở trên họng bạn. Nào, hãy cùng tôi bắt đầu đốt ở những chỗ nào mà bạn cảm thấy ngứa nhất trong họng. Đốt những cái chỗ nào bạn cảm thấy đau đớn nhất trong vùng họng bạn. Nào, mạnh mẽ lên. Đừng sợ đau, đừng sợ nóng, bởi vì vi khuẩn nó đang muốn bạn sợ nó đấy. Việc của bạn là hãy vượt qua giới hạn của chính bạn để đốt chết những con vi khuẩn đấy đi.
và họng bạn. Kìa, có những con vi khuẩn đang tấn công, và việc của bạn bây giờ là làm sao để điều hướng những ngọn lửa của chính bạn hướng vào chính những con vi khuẩn đấy. Mạnh mẽ lên, đốt chính vào những cái con vi khuẩn này, những con mà nó đang bám vào thanh khí quản của bạn. Đừng có chờ đợi gì nữa, đốt. Đốt mạnh lên nào. Vâng, và những vi khuẩn nó đang bị nóng dần, nó đang yếu đuối dần, nó đang cháy dần đi ạ. Nào bây giờ bạn hãy cùng tôi đốt mạnh mẽ lên. Mạnh mẽ lên nào. Hãy cùng tôi nắm chặt bàn tay phải vào và đưa nó lên trên ngực để cùng cảm nhận cái nguồn năng lượng ấy nó mạnh mẽ đến mức nào, vì nguồn năng lượng của bạn cực kỳ lớn lao. Mạnh mẽ. Và bây giờ vùng họng bạn đang rất sướng, có một cảm giác cực kỳ sướng ở đây. Bởi vì sao? Bởi vì những con vi khuẩn đó nó đang chết dần do chính bạn đốt. Những con vi khuẩn đó nó đang chết dần do chính bạn đốt. Và bạn cảm thấy một sự mãn nguyện, tự hào ở đây. Vâng. Và đến lúc này những con vi khuẩn ấy nó đang chết dần do chính những nguồn năng lượng cực kỳ lớn lao mà bạn đã tạo ra để vun sới cho ngọn lửa này. Vâng, và bây giờ bạn sẽ cùng tôi thực hiện một công việc cuối cùng của bước điều trị liệu như thế này, nhưng nó cực kỳ quan trọng. Nó sẽ giúp bạn sau này không còn bị bệnh nữa. Bây giờ ngọn lửa nó đang lớn. Bạn hãy cùng tôi sử dụng nguồn năng lượng của mình để hướng ngọn lửa đấy đến khắp mọi nơi trên cơ thể, từ tay, tai, mặt, mồm, đầu, chân, quần áo, rất nhiều và rất nhiều. Hãy cùng tôi đốt những ngọn lửa ấy.
mạnh mẽ. Và hãy cùng tôi hướng những ngọn lửa đấy đi trên khắp cơ thể của bạn. Những ngọn lửa ấy nó sẽ bay đến tất cả các cơ quan ở trên con người bạn. Nó sẽ bay đến tận những tế bào trên con thể bạn. Nào, nó đang bay đi rồi, đang bay đi rồi. Các tế bào trên cơ thể bạn ở đâu? Nó bắt đầu bay đi. Hãy cùng tôi điều hướng cái nguồn năng lượng ấy đi trên khắp cơ thể của bạn. Từ mặt, mũi, bụng, tay, chân, đầu, tất cả đều phải có. Đều phải có nguồn năng lượng này. Và việc của bạn là cùng tôi đi đến nơi đó và đốt cháy những cái con vi khuẩn, những con virus hay những bất kể một cái tế bào nào nó còn yếu đuối, nó sắp chết rồi, để giữ lại những tế bào khỏe mạnh và để cho những tế bào mới được sinh ra. Cùng đốt nào, đốt mạnh mẽ lên, đốt cháy hết đi, đốt cháy hết đi. Vâng, đúng rồi, hãy đốt đi, không cần do dự. Và bây giờ bạn hãy cùng tôi cùng hít vào một hơi thật sâu và để mỗi người mình một cái cảm giác bình an, để cho nó được bảo vệ cơ thể của bạn. Đừng khát vời, hãy để nó bảo vệ cơ thể của bạn, nó ở ngay cạnh bạn để bảo vệ chính bạn, nếu bạn chẳng cần sợ gì cả. Hít vào một hơi thật sâu. Và đây chính là cuộc sống của bạn, một cuộc sống mạnh khỏe, cuộc sống lớn lao và đầy ý nghĩa. Ok. Và xin chân thành cảm ơn. Trên đây là bài trị liệu giúp cho bạn khỏi ho, khỏi bệnh viêm phổi hay các loại bệnh liên quan đến bệnh ho phổi. Và đã có sử dụng một liệu pháp cực kỳ đặc biệt và mới hiện nay, đó là sử dụng NLP chuyên sâu. Các bạn nhớ nhé, sử dụng NLP chuyên sâu để chữa bệnh, không sử dụng thuốc. Nếu các bạn có sử dụng thuốc thì vẫn cứ tiếp tục sử dụng, bởi thời gian các bạn khỏi nó sẽ cắt giảm đi khoảng một nửa thời gian. Vâng, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Tôi sẽ chia sẻ những kiến thức cực kỳ mới cho các bạn ở video tiếp theo. Cảm ơn.